Chưa, chưa rồi xem. Thả thả quay này đấy, quay cái này. Quay cái này. Em bị kiếm dây em buộc tóc. Đây đây, dây đây. Con em gái. Không khó chứ. Là cái nhỏ ảo. Vâng, bác Phán hôm nay cháu vào Đà Nẵng hôm qua. Nay chơi đêm ở thành phố Đà Nẵng. Và group á, đây này. Đẹp ơi. Xe này đó. Để ngu ngốc. Mấy chị em từ bé lớn này mới đi Đà Nẵng gặp nhau. Đó, đứng nào, ba chị em đứng nào. Cả cháu đứng vào nào. Đứng này chú chụp nào. Ừ, đợt tôi chỉ cho anh đi đợt này thôi anh à. Mãi không tìm được chìa khóa. Dạ. Ông mẹ mãi mãi nhưng mà. Nhưng mà nhá. Thế con không biết đâu. Bố, anh ơi, đi đá xá rồi anh ạ. Ok. Đúng cái đúng cái quay quay đi anh. Đứng đây bà bố mẹ đã đây em ơi. Đừng cứ bỏ đâu. Ok. Chú ơi là chú. Dạ, khóa tắt rồi ạ. Dạ chú. À, đây là cái khóa tình yêu này. Cây cầu khóa tình yêu bây giờ xuất hiện này. À, cái cây cầu tình yêu. Tình yêu đó, có sợi tí tím rồi đó. À. Cái gì vậy? Mẹ ơi, bông hoa xưa. Cái bông hoa, mặc khóa. Khóa hả? Ừ. Mặc khóa chi vậy? Ừ, đó, trái nữa là tí tím. Đây là khóa. Cây cầu khóa tình yêu. Kia. Nó bắn khóa chỗ nào nhá? Đây kia.
là lấy một khoai em. Tình yêu thì đầy đấy. Đó, đây là dành cho những đôi nam nữ mới yêu nhau. Đáng yên đáng lên là mua khoai. Các em hứa các em. Cười đi. Sáng đi. Chạy dạ, ê, đưa chân lên, đưa chân lên. Đưa chân lên, đưa chân lên. Rồi. À đúng là đứng đây chụp này. Trời ơi tình yêu quá biết luôn. Bò. Đây là ý kia. Nghe chờ. Ấn nó khóa. Viên rơi xuống để bán khóa em bé ơi, em quay lại cho anh đi. Cái chú đi. Bò. À rồi rồi ok ok nào. Chú đang quay, chú đang chụp thì nó quay cái gì? Cái gì? Không có ba mày. Em đứng im cái nào? Bây giờ khó lắm luôn. Mà ơi coi tay kia. Thu đâu rồi? Đừng lên. Cuối cùng của tình yêu đấy. Đường cuối cùng của tình yêu. Đó, đường cuối cùng. Liêu. Thu nhìn đây. Thu. Thu kia. Tao giãn, tao giãn. Tao giãn đẹp lên. Con tìm là vứt xuống sông không? Nào giá là vứt luôn cách đi. Chán được nhanh nhanh nè. Ê cục nữa nè. Cái bó. Có 2 tấm mạng đấy à? Có 2 tấm hồi mãi. Hai tấm ơi, trời ơi đi đây hả? Của hai chị em đã tụt nữa. Có tâm nữa. Quá. Trời ơi, nhìn giống như xe. Đi trèo đấy.